Yêu sao tiếng gáy chim cu, gầy đà bể nước lời ru của đầm. Vườn chim cu gáy miền Bắc, Vũ Văn Thao tại Ba Vì, Hà Nội xin kính chào quý khách. Chúng tôi chuyên cung cấp giống chim cu gáy, má ngỗng, phấn hồng, đầm sạch, bộ mã, được tuyển chọn rất kỹ càng. Ngoài ra chúng tôi cung cấp các loại chim cảnh như chim đa đa, trẻ than, chảo màu, chim khuyên. Bên cạnh đó, chúng tôi cung cấp các sản phẩm từ quê hương núi Tản Ba Vì, con giống đà điểu, cây chanh tứ quý và phân bò sữa ủ men vi sinh. Website chimcugaihay.com hoặc bạn có thể tìm kiếm chim cu gáy hay trên YouTube và Facebook. Hotline 01635305982, 0989177982 với phương châm bảo vệ uy tín, giữ chặn niềm tin. Xin trân trọng cảm ơn. Thank you.
yêu sao tiếng gáy chim phu, cây đa bến nước lời du của bầm, vườn chim cô gái miền Bắc Vũ Văn Thao tại Ba Vì Hà Nội xin kính chào quý khách. Chúng tôi chuyên cung cấp giống chim cô gái mang ngỗng, phấn hồng, âm giọng, bộ mã được tuyển chọn rất kỹ càng. Ngoài ra chúng tôi cung cấp các loại chim cảnh như chim đa đa, trẻ than, chào hào, chim quyên. Bên cạnh đó, chúng tôi cung cấp các sản phẩm từ quê hương núi Cảng Ba Vì và giống thả diều, cây trồng quý quý và phân bò sữa ủ men sinh sinh. Website chimcugaihay.com hoặc bạn có thể tìm kiếm chim cô gái hay trên YouTube và Facebook 22 01635 305 982 0989 177 982 với phương châm bảo vệ uy tín, giữ chặn niềm tin. Xin trân trọng cảm ơn. Yêu sao tiếng gáy chim cu, cây đa bến nước lời du của bầm, vườn chim cô gái miền Bắc Vũ Văn Thao tại Ba Vì Hà Nội xin kính chào quý khách. Chúng tôi chuyên cung cấp giống chim cô gái mang ngỗng, phấn hồng, âm giọng, bộ mã được tuyển chọn rất kỹ càng. Ngoài ra chúng tôi cung cấp các loại chim cảnh như chim đa đa, trẻ than, chào hào, chim khuyên. Bên cạnh đó, chúng tôi cung cấp các sản phẩm từ quê hương núi Tản Ba Vì, con giống đà điểu, cây chanh tứ quý và phân bò sữa ủ men vi sinh. Website chimcugaihay.com
hoặc bạn có thể tìm kiếm Chim Cô Gái Hay trên YouTube và Facebook. Hotline 01635 305 982, 0989 177 982. Với phương châm bảo vệ uy tín, giữ chọn niềm tin, xin trân trọng cảm ơn.